cuộc hẹn hò của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận bị fan nhìn thấy và trở thành chủ đề bàn tán xôn xao. Cuộc hẹn ấy vốn không được lên kế hoạch để trở thành tin tức. Nó không có ánh đèn sân khấu, không có máy ảnh chuyên nghiệp, cũng không có bất kỳ tuyên bố nào đi kèm, chỉ là một buổi tối rất bình thường, ở một góc phố không quá đông, nơi người ta đến để ăn tối, nói chuyện và trở về nhà như bao ngày khác. Nhưng chính sự bình thường ấy, khi đặt cạnh hai cái tên quen thuộc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, lại trở nên không bình thường chút nào. Khoảnh khắc bị nhìn thấy khi mọi thứ vẫn còn rất yên, họ ngồi đối diện nhau, không ngồi sát, không có cử chỉ quá thân mật, chỉ là ánh mắt thỉnh thoảng chạm nhau, là cách Hứa Khải nghiêng người nghe Đàm Tùng Vận nói, là nụ cười rất nhẹ của cô khi anh kể một câu chuyện không biết có thật sự buồn cười hay không. Một fan nhận ra họ trước, ban đầu chỉ là cảm giác quen quen, sau đó là tim đập nhanh hơn một nhịp, và rồi, sự nhận ra ấy lan ra rất nhanh, không phải bằng tiếng hét mà bằng những cái nhìn kín đáo, những tin nhắn thì thầm, những tấm ảnh chụp vội từ xa với góc máy không hoàn hảo. Không ai chạy đến xin chữ ký, không ai làm ồn, có lẽ vì ngay cả fan cũng cảm nhận được đây không phải khoảnh khắc để phá vỡ. Những bức ảnh xuất hiện và mạng xã hội bắt đầu xôn xao, chỉ vài giờ sau, những bức ảnh mờ mờ bắt đầu xuất hiện trên mạng. Không rõ mặt, không có hành động quyết định, nhưng đủ để nhận ra hai dáng người quen thuộc, và thế là cả mạng xã hội bắt đầu bàn tán, có phải họ không? Nhìn giống quá, nếu không phải thì cũng giống đến mức khó tin. Tin tức lan nhanh không phải vì độ rõ mà vì độ vừa đủ để người ta tưởng tượng, mỗi người tự ghép thêm cảm xúc của mình vào những khung hình ấy. Có người vui, có người hồi hộp, có người hoài nghi, và cũng có người lặng im nhìn rất lâu. Cảm xúc của Đàm Tùng Vận khi biết mình đã bị nhìn thấy. Khi tin tức lan ra, Đàm Tùng Vận không hoảng loạn. Cô chỉ im lặng, không phải vì không biết phải phản ứng thế nào, mà vì cô hiểu rất rõ mọi lời giải thích lúc này đều có thể khiến mọi thứ đi xa hơn. Cô nghĩ về khoảnh khắc lúc ngồi ở đó, cô đã cười, cô đã thấy thoải mái, và trong lòng cô có một nỗi buồn rất nhỏ. Một buổi tối bình thường đã không còn được giữ nguyên nữa, nhưng xen lẫn nỗi buồn ấy là một cảm giác khác rất khó gọi tên. Không hối hận, không sợ hãi, chỉ là sự chấp nhận rất trưởng thành. Có những điều, một khi đã đủ quan trọng, thì sớm muộn cũng sẽ bị nhìn thấy. Suy nghĩ của Hứa Khải khi cuộc hẹn không còn là chuyện riêng. Hứa Khải đọc tin tức chậm hơn, anh nhìn những bình luận rất lâu, không phải để xem người ta nói gì, mà để tự hỏi mình một điều, mình có làm cô ấy khó xử không? Đó là suy nghĩ đầu tiên, không phải sự nghiệp, không phải hình ảnh, mà là cô. Anh nhớ lại buổi tối hôm đó, anh nhớ mình đã nói rất nhiều, và cô đã nghe rất kiên nhẫn. Trong lòng anh có một chút day dứt, nhưng cũng có một sự rõ ràng chưa từng có trước đây. Anh không muốn phủ nhận khoảnh khắc ấy, không phải để công khai, chỉ là không muốn coi nó như một điều sai. Phản ứng của fan chia thành nhiều phía, fan không phản ứng giống nhau. Có người vui đến mức không ngủ được, có người lo lắng thay cho họ, có người sợ rằng sự ồn ào sẽ làm mọi thứ thay đổi. Và cũng có fan trưởng thành hơn, chỉ nói một câu rất ngắn, nhìn họ như vậy, thấy yên tâm, không phải yên tâm vì tin đồn là thật, mà yên tâm vì họ trông rất bình an khi ở cạnh nhau. Truyền thông nhanh chóng đặt tiêu đề, anti-fan nhanh chóng suy diễn, nhưng điều lạ là làn sóng ấy không kéo dài quá lâu, bởi vì không có thêm hình ảnh mới, không có lời phản bác gay gắt, không có drama tiếp theo để nuôi dưỡng tranh cãi. Sự im lặng của hai người lần này lại khiến mọi thứ dịu đi, đoạn kết khi một cuộc hẹn chỉ còn ở lại trong ký ức. Rồi thời gian trôi qua, những tin tức mới xuất hiện, những chủ đề khác thay thế, cuộc hẹn hôm ấy dần trôi xuống sâu trong timeline, nhưng với những người đã nhìn thấy bằng mắt hoặc bằng trái tim, nó không biến mất. Nhiều năm sau, có thể sẽ không ai nhớ chính xác họ đã đi đâu, ngồi ở quán nào, mặc gì, nhưng người ta sẽ nhớ cảm giác có một buổi tối, hai người đó ngồi cạnh nhau rất tự nhiên, và đôi khi chỉ cần như vậy là đủ để một câu chuyện ở lại rất lâu trong lòng người khác. Nhiều năm sau nữa, khi mạng xã hội đã đổi giao diện không biết bao nhiêu lần, khi những cặp đôi hot ngày nào đã được thay bằng những cái tên mới, một fan cũ bỗng tình cờ lướt lại một bài đăng rất sâu trong bộ nhớ. Chỉ là vài tấm ảnh mờ, không rõ mặt, không tiêu đề giật gân. Bài đăng ấy từng trôi qua rất nhanh trong dòng tin tức ồn ào năm đó, và cũng từng bị bỏ quên rất nhanh. Nhưng khi nhìn lại, fan ấy chợt nhận ra một điều rất lạ, cảm xúc vẫn còn nguyên vẹn, không phải sự phấn khích, không phải hồi hộp, mà là một cảm giác rất giống. Khi nhớ lại một buổi tối yên tĩnh của chính mình, fan ấy đọc lại những bình luận cũ, có người từng tranh cãi, có người từng phủ nhận, có người từng lo lắng, và rồi fan ấy mỉm cười, nghĩ thầm, hóa ra điều khiến mình nhớ lâu đến vậy không phải là tin đồn, mà là sự bình thản trong ánh mắt của họ. Khi đã trưởng thành hơn, fan ấy hiểu ra rằng những khoảnh khắc đẹp nhất trong tình cảm thường không ồn ào và cũng không cần được xác nhận, chúng chỉ cần đúng lúc, đúng người, đúng cảm xúc. Góc nhìn của một fan đã chứng kiến trực tiếp, fan ấy chưa bao giờ kể câu chuyện này một cách ồn ào. Nhiều năm trôi qua, mỗi lần có ai nhắc đến cuộc hẹn hôm đó, fan ấy chỉ lặng lẽ đọc rồi tắt màn hình, bởi fan ấy biết mình đã nhìn thấy một điều mà không phải ai cũng thấy. Hôm đó,
fan ấy ngồi cách họ không xa, ban đầu chỉ nghĩ là hai người giống người nổi tiếng, sau đó mới nhận ra thật sự là họ. Fan ấy đã không chụp ảnh ngay, không phải vì không muốn mà vì có một khoảnh khắc rất nhỏ khiến tay chần chừ. Đó là lúc Đàm Tùng Vận cúi đầu cười và Hứa Khải không nhìn điện thoại, không nhìn xung quanh, chỉ nhìn cô, không phải ánh nhìn của diễn viên, không phải ánh nhìn trước ống kính, mà là ánh nhìn rất đời, rất giống cách người ta nhìn một người khi không cần chứng minh điều gì với thế giới. Fan ấy nhớ rõ cảm giác lúc đó, không hét lên, không run tay, chỉ thấy tim mình chậm lại. Fan ấy nghĩ nếu đây là thật thì mong sao họ được yên, và có lẽ đó là lý do fan ấy không tiến đến, không gọi tên, không phá vỡ không gian ấy. Sau này, khi những bức ảnh bị lan ra, fan ấy nhận ra những gì mạng xã hội thấy chỉ là hình ảnh, còn những gì mình thấy hôm đó là cảm xúc, dư âm rất xa. Nhiều năm sau, fan ấy vẫn nhớ buổi tối đó, không phải vì hai cái tên nổi tiếng, mà vì một khoảnh khắc rất hiếm hoi, khoảnh khắc người nổi tiếng được là người bình thường. Và trong ký ức của fan ấy, cuộc hẹn ấy chưa bao giờ là scandal, nó chỉ là một buổi tối rất yên, nơi hai người ngồi đối diện nhau, nói chuyện chậm và không biết rằng có ai đó đã nhìn thấy và giữ nó trong tim suốt rất nhiều năm. Câu chuyện ấy đến với họ theo cách không ai ngờ, không phải trong một buổi phỏng vấn, không phải trên trang tin giải trí, mà trong một buổi gặp fan rất nhỏ, rất yên. Nhiều năm sau đó, một fan đứng lên, giọng hơi run, nhưng ánh mắt rất sáng. Fan không hỏi về vai diễn, cũng không hỏi về kế hoạch tương lai, fan chỉ nói em từng nhìn thấy hai anh chị trong một buổi tối rất bình thường. Hôm đó, trông hai người rất yên, cả căn phòng lặng đi, Hứa Khải không phản ứng ngay, anh ngẩng đầu, như thể đang lục tìm điều gì đó rất xa. Đàm Tùng Vận thì khẽ cúi xuống, nụ cười trên môi không thay đổi, nhưng trong lòng có một gợn sóng rất nhỏ. Fan ấy kể lại rất ít, không địa điểm, không thời gian cụ thể, chỉ nói rằng lúc đó em đã không chụp ảnh, vì em nghĩ có những khoảnh khắc không nên bị giữ lại bằng máy ảnh. Hứa Khải nghe đến đó thì cười, không phải nụ cười xã giao, mà là nụ cười rất quen, như khi anh nhớ ra một buổi tối mà mình từng nghĩ đã bị thời gian xóa mờ. Anh không xác nhận, cũng không phủ nhận, chỉ nói một câu rất nhẹ, cảm ơn vì đã để chúng tôi được yên lúc đó. Đàm Tùng Vận không nói gì thêm, nhưng khi ngẩng lên, ánh mắt cô mềm đi rất rõ. Có những chuyện khi bị nhắc lại sau nhiều năm không còn làm người ta bối rối nữa, chúng chỉ khiến người ta nhận ra, thì ra, có những điều đã từng rất đẹp, và may mắn là chúng được giữ nguyên. Thời gian tiếp tục trôi, cuộc hẹn ấy không còn được nhắc đến nhiều, những bức ảnh mờ đã chìm sâu trong bộ nhớ mạng, những lời bàn tán cũng không còn ai muốn đào lại, nhưng trong lòng những người đã từng biết nó không biến mất, nó trở thành một ký ức rất dịu, không đủ rõ để kể lại từng chi tiết nhưng đủ ấm để mỗi khi nghĩ đến, người ta thấy lòng mình chậm lại một chút. Với fan, đó là một buổi tối mà mình đã làm đúng một việc, không phá vỡ điều đẹp đẽ. Với họ, đó là một khoảnh khắc mà thế giới đã nhìn thấy nhưng cũng đủ tinh tế để không chạm vào, và có lẽ đó là cái kết đẹp nhất cho một câu chuyện không cần được kể đến cùng. Khi mọi thứ đã lùi xa, khi cảm xúc không còn sắc cạnh, người ta không còn hỏi chuyện đó có thật không, mà chỉ mỉm cười và nghĩ may mà đã từng có một buổi tối như thế, và thế là đủ. Một câu chuyện khép lại không bằng dấu chấm than, mà bằng sự bình yên kéo dài rất lâu trong ký ức. Rất lâu sau đó nữa, không ai còn nhớ chính xác năm nào câu chuyện bắt đầu, không ai nhớ rõ đã là mùa nào, chỉ biết khi nghĩ lại, trong ký ức luôn có ánh đèn vàng rất dịu. Cuộc hẹn năm ấy không còn được nhắc tên, không còn ai tìm kiếm, không còn ai phân tích, nó nằm yên ở một nơi rất lạ giữa những ký ức không cần chứng minh là thật. Có những buổi tối, một fan cũ vô tình nhớ ra, chỉ mỉm cười rồi thôi. Có những lúc rảnh rỗi, hai người họ cũng có thể thoáng nghĩ đến, như nhớ về một con đường từng đi qua, không hối tiếc cũng không cần quay lại, bởi có những điều đẹp nhất trong đời, không phải để giữ, mà để đã từng, và thế là đủ. Câu chuyện ấy không cần đoạn kết tròn trịa, nó khép lại theo cách rất riêng của thời gian, lặng lẽ, nhẹ nhàng, và để lại một cảm giác rất yên trong lòng những người đã từng biết đến. Như một buổi tối cũ, như một ánh nhìn không ai chụp lại, như một ký ức đã ở đúng chỗ của nó,